thế giới quanh ta nè. Con đường không đi sẽ mọc cỏ dại, người lâu ngày không gặp bỗng trở thành người dưng. Có người từng nói, đường lâu ngày không đi sẽ mọc đầy cỏ dại, nhà lâu ngày không ở sẽ phủ đầy bụi, cây lâu ngày không chăm sẽ héo úa, và tình cảm lâu ngày không vun đắp cũng sẽ lặng lẽ đổi thay. Con người vẫn thường tin rằng những gì đã thân quen thì sẽ mãi ở đó. Một người bạn sẽ luôn là bạn, một người từng rất hiểu mình sẽ luôn ở cạnh. Một cuộc trò chuyện có thể tạm dừng hôm nay thì ngày mai chỉ cần mở lại là sẽ tiếp tục như chưa từng có khoảng lặng. Nhưng cuộc sống chưa bao giờ vận hành như vậy. Có những con đường chỉ cần vài tháng không có dấu chân, cỏ đã mọc kín. Có những căn nhà chỉ cần vài năm không có tiếng người đã trở nên cũ kỹ và lạnh lẽo. Có những mối quan hệ chỉ cần quá nhiều lần để lỡ, quá nhiều lần nói để hôm khác, quá nhiều lần hẹn rồi quên là từ từ biến mất. Không một tiếng động, không một cuộc cãi vã, không một lời chia tay, chỉ là im lặng và khoảng cách cứ lớn dần lên. Ngày còn trẻ, ai cũng có một nhóm bạn rất đông, có thể ngồi cả buổi chỉ để nói những câu chuyện chẳng đâu vào đâu. Có thể chạy xe rất xa chỉ để ăn một món mình thích. Có thể thức đến 2-3 giờ sáng chỉ để nghe một người kể về mối tình vừa tan vỡ. Ngày ấy, thời gian rất nhiều nên người ta nghĩ sau này lúc nào gặp cũng được. Nhưng rồi tốt nghiệp, mỗi người một thành phố, mỗi người một công việc, mỗi người một cuộc sống. Tin nhắn ít dần, cuộc gọi ngắn dần, những cuộc hẹn cứ lùi từ tuần này sang tháng khác, từ tháng này sang năm khác, cho đến khi không còn ai nhắc nữa. Không phải hết quý, chỉ là ai cũng đang bận sống cuộc đời của mình. Có những cái tên từng xuất hiện mỗi ngày, bỗng một lúc nào đó phải mất vài phút mới nhớ ra lần cuối nói chuyện là khi nào. Có những người từng biết rõ sở thích của nhau, biết người kia thích uống gì, ghét điều gì, sợ điều gì. Thế mà nhiều năm sau, gặp lại chỉ còn biết hỏi, dạo này khỏe không, công việc thế nào? Rồi cả hai cùng cười, một nụ cười lịch sự, đẹp mà xa. Con người vẫn thường nghĩ điều làm hai người xa nhau là khoảng cách. Nhưng thật ra, khoảng cách lớn nhất là sự thiếu hiện diện. Một người ở ngay bên cạnh nhưng không còn lắng nghe cũng có thể rất xa. Một người ở cách nửa vòng trái đất nhưng vẫn luôn hỏi thăm, vẫn nhớ ngày sinh nhật, vẫn nhớ lúc mình buồn, lại chưa từng rời đi. Tình cảm giống như một khu vườn, không tưới nước, không nhổ cỏ, không chăm sóc thì cỏ dại sẽ mọc lên. Ban đầu chỉ là vài nhánh nhỏ, sau đó kín cả lối đi. Đến lúc muốn quay lại, đã không còn nhìn thấy con đường cũ. Có người từng rất thân, đến mức chỉ cần nhìn ánh mắt đã hiểu nhau muốn nói gì. Có thể ngồi cạnh cả buổi, không cần lên tiếng, vẫn thấy rất bình yên. Thế rồi thời gian đi qua, mỗi người quen thêm những người mới, có những mối quan hệ mới, có những ưu tiên mới. Còn người cũ dần dần lùi về phía sau. Không phải vì ai sai, chỉ là cuộc sống luôn thay đổi. Điều đáng tiếc nhất không phải là mất đi một mối quan hệ, mà là đến một ngày gặp lại, muốn kể rất nhiều chuyện nhưng lại không biết bắt đầu từ đâu. Muốn hỏi rất nhiều điều nhưng lại sợ trở nên đường đột. Muốn nói rằng đã từng nhớ, nhưng cuối cùng chỉ nói lâu rồi không gặp. Có những cuộc gặp chỉ kéo dài 10 phút nhưng đủ để nhận ra thời gian có thể biến hai người từng rất thân thành hai người lịch sự. Ngày còn nhỏ, người ta tin rằng chỉ cần thật lòng là đủ. Lớn lên mới hiểu, thật lòng cũng cần được nuôi dưỡng, quan tâm cũng cần được thể hiện, yêu thương cũng cần được nói ra. Không ai có thể mãi đứng ở một nơi chờ một người không bao giờ quay lại. Không ai có thể mãi giữ nguyên cảm xúc
nếu chỉ có một phía cố gắng. Con người không rời xa nhau trong một ngày, mà rời xa bằng rất nhiều ngày không hỏi han, rất nhiều lần không trả lời, rất nhiều cuộc hẹn bị hủy, rất nhiều câu để hôm khác nhé, cho đến khi không còn hôm khác nữa. Có những người từng nghĩ chỉ cần còn lưu số điện thoại là chưa mất nhau, chỉ cần còn kết bạn trên mạng xã hội là vẫn còn liên lạc. Nhưng mối quan hệ không được giữ bằng một biểu tượng trên màn hình, mà được giữ bằng sự hiện diện, bằng những lần chủ động, bằng những cuộc trò chuyện, bằng việc nhớ đến nhau giữa bộn bề cuộc sống. Có một điều rất lạ, con người luôn tiếc những điều đã mất, nhưng lại quên chăm sóc những điều đang có. Đợi đến khi một người không còn xuất hiện mới nhận ra mình từng cần họ đến thế. Đợi đến khi căn nhà không còn tiếng cười mới nhớ đã bao lâu chưa ngồi ăn cùng gia đình. Đợi đến khi bạn bè mỗi người một nơi mới nhớ lần cuối cùng chụp chung một bức ảnh đã là nhiều năm trước. Thời gian không lấy đi con người, mà lấy đi cơ hội. Cơ hội để gặp nhau nhiều hơn, cơ hội để nói lời xin lỗi, cơ hội để cảm ơn, cơ hội để giữ một mối quan hệ còn nguyên vẹn. Đường cũ nếu chịu bước lại, cỏ vẫn có thể dọn. Khu vườn nếu chịu chăm, hoa vẫn có thể nở. Một mối quan hệ nếu cả hai cùng muốn, vẫn có thể tìm lại những ngày bình yên. Nhưng điều đó cần sự chủ động, cần một cuộc gọi, một tin nhắn, một lời hỏi thăm tưởng chừng rất nhỏ. Đừng đợi đến khi một người trở thành ký ức mới nhớ rằng mình từng cần họ đến thế. Đừng đợi con đường phủ kín cỏ mới nghĩ đến việc quay về, bởi có những cánh cửa một khi đã đóng quá lâu sẽ rất khó mở lại như ngày đầu. Cuộc đời rất dài nhưng cũng rất ngắn, ngắn đến mức một lần ngoảnh lại đã thấy cả tuổi trẻ nằm phía sau, đã thấy những gương mặt quen thuộc dần trở nên xa lạ, đã thấy những người từng đi cùng mình một đoạn đường lặng lẽ trở thành người dưng. Và rồi mới hiểu, điều đáng sợ nhất không phải là chia xa, mà là chia xa trong im lặng. Không một cuộc cãi vã, không một lời từ biệt, chỉ là mỗi người bận thêm một chút, mỗi ngày nói ít đi một chút, mỗi lần gặp ngắn hơn một chút, cho đến khi giữa hai người từng rất thân chỉ còn lại một cái gật đầu xã giao, giống như hai người khách vô tình đi ngang cuộc đời nhau. Đường lâu ngày không đi sẽ mọc cỏ dại, người lâu ngày không gặp không phải tự nhiên thay lòng, chỉ là thời gian đã lặng lẽ phủ lên giữa hai người một khoảng cách rất dài, dài đến mức khi muốn bước qua mới nhận ra người từng thân thuộc nhất đã trở thành người dưng từ lúc nào không hay. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.